Tiếp tục với những câu chuyện kinh dị mà tôi sẽ kể. Về câu chuyện kinh dị lần này là một câu chuyện về gã hề sát nhân ở cửa hàng cho thuê băng đĩa. Đây là một sự việc có thật mà tôi đã trải qua khi làm việc bán thời gian ở cửa tiệm băng đĩa nằm sâu trong khu rừng dày đặc. Trong lúc ca làm việc của tôi, có một tên hề kỳ lạ, hắn luôn theo dõi tôi từ bên ngoài cửa tiệm và tôi đã suýt trở thành nạn nhân của tên hề đó. Được rồi, giờ ta hãy bắt đầu vào câu chuyện rùng rợn về gã hề ở cửa hàng băng đĩa. Câu chuyện kinh dị, gã hề đứng trước cửa hàng băng đĩa. Hôm đó là một đêm rất lạnh và cũng là đêm làm việc đầu tiên của tôi tại cửa hàng băng đĩa. Lúc này tôi cũng đã lái xe đến cửa hàng để bắt đầu nhận việc. Khi vừa xuống xe, theo quán tính tự nhiên tôi ngước nhìn lên bầu trời. Đập vào mắt tôi là một mặt trăng rất to và sáng. Nó làm cho tôi gợi nhớ về những câu chuyện đáng sợ về các ngày trăng tròn. Nhưng dù sao đó cũng chỉ là sự tưởng tượng của tôi mỗi khi đêm xuống. Giờ thì tôi sẽ vào cửa tiệm bằng cửa sau. Vừa vào thì tôi đã nhận được một cuộc gọi điện thoại của người quản lý. Anh ta nói với tôi rằng tôi là người mới nên cần phải chú ý đến khách hàng và hướng dẫn cho tôi cách vận hành cửa hàng sao cho đúng. Vài phút sau, người quản lý đã hướng dẫn cho tôi những điều căn bản cho công việc. Vào cuối cuộc gọi điện, anh ta có nói anh ta đã làm rơi chiếc chìa khóa tầng hầm ở đâu đó trong cửa hàng. Kèm theo tôi sẽ cần tìm lại chiếc chìa khóa đó giúp anh ta. Về chìa khóa tầng hầm, có lẽ tôi sẽ tìm nó vào một thời gian rảnh nào đó. Lúc này cũng đã đến giờ làm việc. Thủ tục đầu tiên khi làm việc là tôi phải bấm giờ chấm công ở chiếc đồng hồ gần cửa sau để bắt đầu tính lương theo giờ. Tôi chỉ vừa ghi vào giờ làm thì có một người khách là một bà lão đã vào cửa hàng. Dường như bà ấy đang tìm một bộ phim mới phát hành ở quầy. Sau một hồi tìm thì bà ấy đi đến quầy tiếp tân và nói: Xin chào nhóc, ta muốn mượn bộ phim này. Tôi liền trả lời: Vâng thưa bà, nó sẽ có giá 5 đô. Sau khi bà ấy trả tiền để thuê cuộn băng phim, bà ấy liền khen tôi thật là tử tế vì đã phục vụ tốt. Đồng thời bà ấy cảnh báo tôi về thị trấn này. Cẩn thận đấy cháu, thị trấn này dạo này loạn lắm, nhiều chuyện kinh khủng đã xảy ra. Vừa nghe xong câu cảnh báo từ bà ấy thì bà ấy tiếp tục nói: Bà không muốn điều tương tự xảy đến với cháu, giống như những gì đã xảy ra với nhân viên cá đến trước đâu. Tôi đã đứng hình vì nghe những câu cảnh báo ẩn ý từ bà ấy, và tôi không có cơ hội để nói với bà ấy rốt cuộc người trực ca làm tiền nhiệm đã bị điều gì, vì bà ấy ngay lập tức đã rời đi trong sự gấp rút. Tôi cũng có một chút lo lắng vì những lời cảnh báo, nhưng tôi đã phớt lờ đi nó khi thấy có thêm một người khách khác đến cửa hàng. Ồ chào cháu, ta không ngờ là chỗ này lại mở cửa muộn thế này đấy. Tôi trả lời: Cháu có thể giúp gì cho ông? Ông ấy nói: Ta đang muốn tìm bộ phim nào đó thật rùng rợn để xem đêm nay, nhóc chỉ cho ta kệ phim kinh dị ở đâu được chứ? Người khách trước mặt tôi, ông ấy cần tìm thể loại phim kinh dị trong cửa hàng, và đương nhiên những bộ phim kinh dị là không thể thiếu trong một cửa hàng băng đĩa. Tôi đã dẫn ông ấy đến quầy phim kinh dị. Một lúc sau thì ông ấy cũng đã chọn ra một bộ phim ông ấy cần, và tôi đã phục vụ được 2 vị khách trong đêm nay. Việc làm ở cửa hàng này cũng khá đơn giản. Tôi hy vọng rằng tôi sẽ được làm việc ở đây lâu dài. Phải nói rằng thời gian bây giờ đang khá là muộn và vẫn có khách thường xuyên lui tới. Người khách tiếp theo cần trả cuộn băng phim mà ông ấy đã thuê. Ông ấy nói với giọng điệu hối hả: Chú tới trả phim đây, chú không muốn bị tính thêm phí trễ hạn đâu. Tôi nhíu mày và nói: Được rồi chú, cháu sẽ đánh dấu là phim đã được trả và cất nó đi. Dường như người khách này đã đến hạn phải trả băng phim và không muốn bị đóng phí phạt vì trễ hạn. Tôi đã nói với chú ấy rằng hôm nay là chỉ hạn chót nên chú ấy sẽ không bị đóng phí phạt. Tôi đã đánh dấu cuộn phim đã được trả và cất nó lên kệ. Cảm ơn cháu. Và này, chú ngạc nhiên là đêm nay vẫn có người trực ở đây đấy. Chắc hẳn cháu đã nghe vụ đó trên tin tức rồi chứ, về gã hề đó. Tôi trả lời với chất giọng bình thản: Không, cháu vẫn chưa nghe thấy. Ông ấy tiếp tục nói: Ồ vậy à, chú không muốn làm cháu sợ, nhưng cháu phải nghe tin tức đó ở trên radio, giữ an toàn nhé, nhóc. Ngay sau khi tôi tiếp tục được thêm người khách khuyên nhủ phải giữ an toàn, thì tôi liền nhớ tới bà lão đã cảnh báo tôi về những chuyện điên rồ xảy ra ở thị trấn này. Lúc này tôi có một cảm giác lo sợ, và nỗi sợ của tôi đã dâng cao hơn khi nhìn thấy tấm áp phích hình chú hề được dán gần quầy tiếp tân. Nhưng có vẻ tôi đã suy nghĩ quá nhiều, dù sao thì gã hề chuyên làm điều ác chỉ có trên phim, và vẫn còn cảnh sát, không có gì tôi phải sợ cả. Giờ thì tôi đã có một chút thời gian rảnh, tôi sẽ đi quanh cửa hàng để tìm chìa khóa tầng hầm giúp người quản lý. Tôi đã mất cả tiếng để đi tìm chiếc chìa khóa, và tôi nhận ra chiếc chìa khóa đó nằm gần ngay trước tivi của thập niên 80. Ngay khi vừa nhặt xong chìa khóa thì tôi cũng không suy nghĩ nhiều, liền mở cửa tầng hầm. Tim của tôi dường như đã ngừng đập trong một giây khi tôi vừa thấy một cái đầu của ai đó lén lút nhìn tôi mở cửa, và ở dưới hầm rất sáng sủa và ngăn nắp, không hề có dấu hiệu bị ai đó đột nhập. Ở dưới hầm tôi thấy có phòng chứa quần áo, nhưng kỳ lạ không có bộ quần áo nào bên trong, giống như là một chỗ để ẩn nấp hơn. Được rồi, tôi sẽ quay lại lời cảnh báo của vị khách ban nãy. Ông ấy khuyên tôi cần phải nghe tin tức trên radio, may thay có radio bên dưới hầm, để xem người đưa tin đêm nay sẽ nói về tin tức gì. Chính quyền địa phương vừa phát đi thông báo khẩn cấp về vụ việc đang diễn ra. Cảnh báo khẩn cấp, yêu cầu cư dân ở yên trong nhà, khóa mọi cửa chính và cửa sổ, hãy hết sức cẩn trọng. Tên hề sát nhân khét tiếng,
kẻ vừa bị bắt giữ gần đây sau khi bị kết tội thực hiện hàng loạt vụ giết người dã man, đã vượt ngục khỏi nhà tù địa phương. Tên sát nhân đã vượt ngục thành công ngay trước thời điểm chuyển sang nhà tù biệt giam an ninh cao. Cơ quan chức năng cảnh báo rằng hắn có thể đang ở trong thị trấn hoặc các khu vực lân cận. Thật sự tôi đang nghe một tin tức vô cùng nghiêm trọng, song song với những lời cảnh báo của hai vị khách, giờ tôi đã hoàn toàn tin vào việc tôi có thể sẽ đối mặt với thứ đó nếu tôi xui xẻo. Khi tôi đi lên lại tầng trên, thì tôi đã biết tôi đang đối mặt với thứ gì. Không thể nào, tôi tin chắc rằng tôi vừa thấy có một gã hề vừa mới đi ngang qua, nhưng tôi không thấy trong cửa hàng có dấu hiệu nào của người đến. Không lẽ do tôi quá lo lắng nên tôi bị ảo giác chăng? Điều xảy ra tiếp theo còn khiến tôi kinh hãi hơn. Có một tờ giấy nằm ngay dưới sàn, nó được ghi với câu hỏi tôi có muốn nghe một trò đùa không? Giờ thì cơn ác mộng đáng sợ của tôi đã lên đến cực điểm. Tôi cần phải rời khỏi nơi này càng nhanh càng tốt, nhưng tôi không thể cứ vậy mà bỏ đi về. Tôi phải sắp xếp lại các cuộn băng trên kệ mới có thể gọi là hoàn thành ca làm việc. Không thể tin được rằng tôi lại tiếp tục làm việc ở cửa hàng băng đĩa sau những chuyện quái lạ đến trước. Dù sao công việc rất khó kiếm, tôi không muốn mất công việc dễ dàng này chỉ vì một ai đó đang cố dọa tôi sợ. Khi tôi vừa đặt chân vào bên trong cửa hàng, tôi thấy có rất nhiều vũng nước nằm rải rác ở dưới sàn. Tôi có gọi điện cho người quản lý hỏi rằng về những vũng nước trong cửa hàng. Anh ta nói đêm qua có một cơn bão đã khiến nước thấm trên mái và rơi xuống sàn nhà. Anh ta cũng nói rằng tôi phải cần lấy dụng cụ lau dọn để dọn đi các vũng nước trước khi mở cửa tiệm. Và thêm một điều quan trọng người quản lý nói với tôi, vì cơn bão đêm qua nên đêm nay có lẽ điện trong cửa hàng sẽ không được ổn định. Nếu mất điện, tôi phải đi xuống hầm để khởi động lại nguồn điện. Một điều cuối cùng, cửa nhà vệ sinh đã bị kẹt, không thể mở ra. Điều này có nghĩa nếu mắc vệ sinh tôi phải đi ra bên ngoài hoặc đi đến nhà vệ sinh công cộng. Được rồi, đó cũng không phải vấn đề quá lớn. Giờ thì tôi nên bắt tay vào việc dọn sạch các vũng nước trên sàn. Chỉ mất vài phút tôi đã dọn dẹp sạch cửa hàng và vị khách đầu tiên cũng vào, kể cả khách dễ tính hoặc khó tính, tôi đều phục vụ họ tốt trong đêm làm việc này, đổi lại dạ dày của tôi đang kêu lên vì đói. Hiện giờ tôi cũng không quá bận tay, có lẽ tôi sẽ tìm vài món đồ ăn để lót ra ở bên cửa hàng trạm xăng nằm bên kia đường. Những cửa hàng tiện lợi như này thường sẽ mở cửa xuyên suốt đêm, nên nếu có đói tôi sẽ vào đây mua một chút gì đó. Có lẽ một gói bim bim là đã đủ dạ dày tôi đỡ trống rỗng đi phần nào. Tôi nói to với người thu ngân cửa hàng, tôi muốn mua một gói bánh này. Người thu ngân liền đáp, nó sẽ là 4 đô 4,19 xu. Tôi đã trả tiền cho anh ấy, và tôi có cảm giác dường như anh ấy đang rất vội vì điều gì đó. Anh ta ngay lập tức trả lời câu hỏi tò mò của tôi. Bộ cậu không xem tin tức sao? Gã hề giết người đó vẫn chưa bị bắt, hắn vẫn đang ở ngoài kia. Anh ta tiếp tục nói trong giọng điệu lo lắng. Đã có người nhìn thấy hắn xuất hiện ngay gần trạm xăng này đấy. Sau những lời nói đầy bất an của người thu ngân, anh ta đã đưa cho tôi một tờ báo nói về tên sát nhân hề đã bỏ trốn khỏi nhà giam địa phương. Tôi cũng đã nghe tin tức này trong radio. Nếu có người đã nhìn thấy hắn ở trạm xăng, thì chắc hẳn cửa hàng tiện lợi này đã bị hắn nhắm đến. Tôi phải quay về cửa hàng băng đĩa trước khi gặp rắc rối. Tệ thật, chỉ vừa về cửa hàng thì tôi phát hiện nhà vệ sinh đã bị ai đó đột nhập. Tôi còn nhớ người quản lý nói rằng cửa nhà vệ sinh đã bị kẹt và không thể mở ra được. Thế làm sao tôi chỉ vừa đi khỏi và quay về thì lại thành ra như vậy? Bên trong nhà vệ sinh thật là bừa bộn. Tôi phải đích thân dọn dẹp những đống hỗn độn mà cơn bão đêm qua gây ra. Rắc rối lại đến với tôi. Giờ thì điện cửa hàng đã tắt. Tôi nói trong cơn giận dữ, tuyệt thật, thế còn bao nhiêu thứ rắc rối nữa đến luôn cho rồi. Để khởi động lại nguồn điện tôi phải đi xuống dưới hầm và bật lại công tắc cầu dao. Ngay khi vừa khởi động lại nguồn điện, lập tức tôi nghe một âm thanh giống như tiếng chân của ai đó đang đi xuống dưới đây. Linh tính tôi mách bảo chắc chắn tiếng chân đó không thuộc về người tốt. Tôi nên trốn trong phòng chứa quần áo. Một lúc sau, từ khe cửa tôi nhìn ra ngoài, tôi thấy một gã hề cao to đi lại về phía tôi. Thậm chí hắn còn nhìn về phía cánh cửa. Tôi suýt ngất đi vì điều này. May thay hắn không phát hiện tôi đang ở bên trong và hắn dường như đã rời khỏi. Lúc này tôi không còn tâm trí để tiếp tục ca làm việc. Tôi chỉ muốn sắp xếp lại những cuộn băng càng nhanh càng tốt để được về nhà và quên đi cơn ác mộng tồi tệ này. Thành thật mà nói, sau những chuyện đáng sợ mà tôi đã gặp phải từ 2 đêm trước, tôi vẫn bị đồng tiền thuyết phục thành công được tôi hãy tiếp tục làm việc. Nhưng đêm nay tôi sẽ gọi điện cho quản lý và hỏi cho ra lẽ tên hề kia rốt cuộc là ai. Và người quản lý khẳng định rằng gã hề hôm qua tôi gặp thật ra chỉ là một thợ điện, nhưng tôi đã bác bỏ đi điều đó. Tôi nói lớn với người quản lý rằng đêm qua tôi biết chính xác tôi đã gặp thứ gì, đó là một gã hề sát nhân đang bị cảnh sát truy nã. Anh ta chỉ khuyên nhủ tôi rằng tôi đang phản ứng thái quá, gã hề chỉ là một trò chơi khăm của ai đó. Cuối cuộc gọi anh ta chỉ đơn giản nói hãy hoàn thành công việc và tôi có thể về nhà. Cuối cùng sau những suy nghĩ ngập tràn đầu óc, tôi đành phải miễn cưỡng và tiếp tục làm việc cho đến khi tôi phục vụ một người khách. Họ nói tôi với chất giọng sợ hãi. Tôi đến đây để mua một bộ phim, tuy nhiên, gã hề đang nhìn chằm chằm vào cửa hàng của bạn từ bên kia đường thực sự đang làm tôi thấy vô cùng đáng sợ. Tôi ngỡ ngàng và hỏi lại, gì cơ? Một gã hề? Người khách run rẩy và nói, đúng vậy, tôi nên rời khỏi nơi này.
Có vẻ như tôi đã đúng trong chuyện tranh cãi với quản lý về gã hề xuất hiện ở đây. Người khách đã sợ hãi và phải bỏ đi. Lập tức tôi liền nhìn qua cửa sổ từ bên trong cửa hàng. Tôi đã thấy hắn ngay bên kia đường và hắn đã biến mất sau khi một chiếc xe chạy ngang qua. Giờ thì tôi đã mắt thấy tai nghe, chính là tên hề sát nhân. Tôi cần phải gọi cho cảnh sát ngay lập tức. Tôi đang bắt đầu quay số, nhưng lạ thay điện thoại không hoạt động. Dù vậy vẫn còn cách khác liên lạc được với cảnh sát. Đó là điện thoại ở cửa hàng trạm xăng bên kia đường. Tôi phải nhanh lên. Khi tôi bước vào cửa hàng, tôi đã nhận thấy người thu ngân đã biến mất. Tôi cần người thu ngân để giúp liên hệ với cảnh sát. Tôi sẽ phải tìm anh ấy. Sau một hồi lâu tôi xem xét cửa hàng, tôi phát hiện người thu ngân đã gục dưới sàn nhà kho. Có vẻ anh ấy đã chết. Tôi phải rời khỏi đây ngay lập tức. Vừa ra khỏi cửa hàng bằng cửa sau, tôi nghe tiếng một chiếc xe van đã chạy lại ngay trạm xăng. Chính là xe của tên gã hề. Không còn cách nào khác, tôi phải trốn vào nhà vệ sinh công cộng. Khi tôi nghĩ gã hề đã tha cho tôi, nhưng không, hắn đứng đợi ngay bên ngoài, chỉ có chạy và chạy thật nhanh khỏi hắn. Lúc tôi chạy về cửa hàng và khóa cửa lại, đồng thời hắn cũng đã biến mất. Tình cảnh hiện tại tôi đang rất bất lực, tôi không biết nên làm gì tiếp theo. Đột nhiên tôi thấy có một người khách đã ghé vào tiệm tôi lần trước đứng ngay bên ngoài cửa tiệm. Anh ta nói với tôi rằng anh ấy muốn được vào, ở ngoài rất lạnh và có một tên sát nhân đang rất gần đây. Cái cách anh ta cầu xin tôi mở cửa giống như một con thú đã bị dồn tới mức đường cùng vậy, tha thiết được tôi mở cửa. Nhưng không, tôi có một cảm giác rất bất an nếu tôi mở cánh cửa đó, và người khách đang cầu xin tôi cũng như vậy, rất kỳ lạ. Tôi tự hỏi tại sao anh ta muốn được vào cửa hàng để trốn tên sát nhân trong khi anh ta có thể chạy xa khỏi nơi này. Ôi chúa tôi, anh ta đã bị tên hề làm chuyện khủng khiếp. Tôi phải làm mọi giá để thoát khỏi nơi này. Không có điều gì tệ hơn ngay lúc này. Tôi định trốn thoát bằng cửa sau. Tên hề đã phát hiện ra tôi. Một lần nữa tôi phải chạy để tìm kiếm sự cưu mang. Có ai đó không? Hãy cứu tôi, làm ơn. Ông trời đã nghe lời thỉnh cầu của tôi đã được người quản lý cứu mạng. Tên hề chắc chắn đã gục trước nòng súng của người đó. Ngay khi người quản lý thấy tôi và ông ấy nói: Có vẻ tôi đã đến kịp lúc. Cậu may mắn đấy. Tôi đã biết có chuyện gì đó không ổn vì tôi đã cố gọi cho cửa hàng mà cuộc gọi không thể kết nối được. Tôi mừng vì cậu vẫn ổn.